người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, nơi có hạt cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã tâm huyết nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực của đời sống nhân loại. Nâng cao giá trị cà phê không chỉ là thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Triết gia Carlo Gordoni và tinh thần thời đại khởi xướng từ hàng quán cà phê. Cà phê và hàng quán cà phê đóng vai trò thiết yếu trong việc phổ biến tri thức, tư tưởng tiến bộ nhân văn, chuyển hóa tâm thức, tâm thế con người quán thấu và làm chủ vận mệnh của chính mình. Thế kỷ 18 tại châu Âu được gọi là thế kỷ ánh sáng hay thế kỷ của lý trí, giai đoạn mà tri thức, tinh thần sáng tạo được hiển dương, nhấn mạnh như năng lượng thức tỉnh, đưa con người đoạn tuyệt với u mê bất toàn để khai minh cho chính mình và nhân loại. Đây cũng là thời kỳ khủng hoảng niềm tin, khủng hoảng lối sống khi công cuộc cách mạng công nghiệp không chỉ làm thay đổi điều kiện kinh tế xã hội, khoa học kỹ thuật, mà còn khởi lên những tư tưởng tiến bộ về quyền tự do cá nhân, tinh thần dân tộc, quốc gia. Chính bởi đặc tính thức uống kích xúc sáng tạo và đặc thù không gian hội tụ, kết nối ý tưởng, hàng quán cà phê đã trở thành điểm gặp gỡ của những tâm hồn lớn, nuôi dưỡng và khởi xuất những ý tưởng vĩ đại. Nếu Anh Quốc gọi quán cà phê là Đại học Một Hào, Pháp biểu dương quán cà phê là Viện Hàn Lâm vỉa hè, thì Ý xem quán cà phê là Đại học Tự do. Điều đặc biệt của hàng quán cà phê thời kỳ này so với các không gian công cộng khác chính là sự tiếp nhận không phân biệt giai tầng xã hội. Chỉ cần sẵn sàng tham gia vào cuộc đàm luận trí tuệ bên ly cà phê đều có thể đến đây. Hơn nữa, quán cà phê còn cung cấp lượng lớn báo và tạp chí như trung tâm truyền thông duy nhất có thể tiếp cận được với công chúng, tạo nên môi trường học thuật trên nhiều lĩnh vực. Triết gia Carlo Gordoni được tôn xưng là người cải cách vĩ đại của nhà hát Ý, cũng hiển danh hàng quán cà phê như biểu tượng thời đại mới, nơi chốn xoay chuyển thế sự, tỉnh thức nhân tâm. Carlo Gordoni đã nghiên cứu, sáng tác những vở hài kịch có tình huống, cốt truyện, có nhân vật biểu đạt cho một thái độ ý thức hệ và sự phát triển trong tâm lý. Các tác phẩm của ông được xây dựng có kịch bản, có tổ chức nhân vật như một xã hội thu nhỏ. Vì thế, Carlo Gordoni được xem là một người cải cách vĩ đại, đưa nghệ thuật kịch ở Ý đến đỉnh cao với những vở hài kịch cất lên tiếng lòng con người, một khát vọng đổi đời, chuyển dòng thế sự. Đặc biệt, tác phẩm kinh điển của Carlo Gordoni là Bottega de Café, hay được gọi là quán cà phê, đã làm nổi bật vai trò của cà phê và hàng quán cà phê với khát vọng đổi đời. Trong Le Bottega de Café, Carlo Gordoni mô tả người pha cà phê như nhân cách hóa được đức hạnh và tri thức, đại diện cho con người của thế giới mới. Theo nhiều nhà phân tích, Carlo Gordoni đã truyền tải ngụ ý về sức mạnh cà phê và hàng quán cà phê trước cuộc chiến giữa vô minh và minh triết. Ở một chiều kích khác, từ những tâm huyết của Carlo Gordoni khi viết nên những tác phẩm có sân khấu trung tâm là quán cà phê, đã cho thấy chức năng đặc biệt của hàng quán cà phê trong văn hóa thời đại, đồng thời luôn có sự liên kết giữa cà phê với các lĩnh vực nghệ thuật. Trong đó, hàng quán cà phê và những trí thức đàm luận bên ly cà phê
đã đảm nhận vai trò đại diện cho ước vọng hướng đến những giá trị sống, lý tưởng nhân văn, nhân bản.